Bạn đã thấy trong video trước các trạng thái của một ứng dụng học tăng cường, cũng như cách bạn đi qua các trạng thái khác nhau và nhận được những phần thưởng khác nhau, tùy thuộc vào hành động bạn thực hiện. Nhưng làm thế nào để bạn biết liệu một tập hợp phần thưởng cụ thể là tốt hơn hay tệ hơn một tập hợp phần thưởng khác? Giá trị trả về trong học tăng cường mà chúng ta sẽ định nghĩa trong video này cho phép chúng ta nắm bắt điều đó. Khi chúng ta đi qua điều này, một sự tương đồng mà bạn có thể thấy hữu ích là nếu bạn tưởng tượng bạn có một tờ $5 dưới chân, bạn có thể cúi xuống và nhặt nó lên. Hoặc nửa giờ đi bộ qua thị trấn, bạn có thể đi bộ nửa giờ và nhặt một tờ $10. Bạn muốn đi theo cái nào hơn? $10 tốt hơn nhiều so với $5, nhưng nếu bạn cần đi bộ nửa giờ để đi lấy tờ $10 đó, thì có lẽ sẽ thuận tiện hơn nếu chỉ nhặt tờ $5. Vì vậy, khái niệm về giá trị trả về nắm bắt rằng phần thưởng bạn có thể nhận được nhanh hơn có lẽ hấp dẫn hơn so với phần thưởng mà bạn mất nhiều thời gian để đạt được. Hãy xem xét chính xác cách thức hoạt động của nó. Đây là một ví dụ về xe tự hành trên sao Hỏa. Nếu bắt đầu từ trạng thái 4, bạn đi sang trái, chúng ta đã thấy rằng phần thưởng bạn nhận được sẽ là không ở bước đầu tiên từ trạng thái 4, không từ trạng thái 3, không từ trạng thái 2, và sau đó 100 ở trạng thái 1, trạng thái kết thúc. Và do đó, giá trị trả về được định nghĩa là tổng của những phần thưởng này, nhưng được tính trọng số bằng một yếu tố bổ sung, được gọi là hệ số chiết khấu. Vì vậy, hệ số chiết khấu là một số nhỏ hơn một chút. Vì vậy, hãy để tôi chọn 0,9 làm hệ số chiết khấu. Tôi sẽ tính trọng số phần thưởng ở bước đầu tiên là 0. Phần thưởng ở bước thứ hai là hệ số chiết khấu, 0,9 nhân với phần thưởng đó, và sau đó cộng với hệ số chiết khấu bình phương nhân với phần thưởng đó, và sau đó cộng với hệ số chiết khấu lập phương nhân với phần thưởng đó. Và nếu bạn tính toán điều này, nó sẽ là 0,729 nhân 100 là 72,9. Công thức tổng quát hơn cho giá trị trả về là nếu robot của bạn đi qua một chuỗi trạng thái nào đó và nhận được phần thưởng R1 ở bước đầu tiên, và R2 ở bước thứ hai, và R3 ở bước thứ ba, và cứ tiếp tục như vậy, thì giá trị trả về là R1 cộng với hệ số chiết khấu gamma. Đó là bảng chữ cái Hy Lạp gamma, mà tôi đã đặt là 0,9 trong ví dụ này. Nhưng gamma nhân với R2 cộng với gamma bình phương nhân với R3 cộng với gamma lập phương nhân với R4 và cứ tiếp tục cho đến khi bạn đến trạng thái kết thúc. Những gì hệ số chiết khấu gamma làm là nó có tác dụng làm cho thuật toán học tăng cường hơi mất kiên nhẫn, bởi vì giá trị trả về cho toàn bộ giá trị cho phần thưởng đầu tiên, đó là 100%, là một nhân với E ở 1. Nhưng sau đó nó cho ít giá trị hơn một chút cho phần thưởng bạn nhận được ở bước thứ hai, được nhân với 0,9, và sau đó thậm chí còn ít giá trị hơn cho phần thưởng bạn nhận được ở bước thời gian tiếp theo, E ở 3, và cứ tiếp tục. Và do đó, nhận phần thưởng sớm hơn dẫn đến giá trị cao hơn cho tổng giá trị trả về. Trong nhiều thuật toán học tăng cường, một lựa chọn phổ biến cho hệ số chiết khấu sẽ là một số khá gần với 1, như 0,9 hoặc 0,99 hoặc thậm chí 0,990. Nhưng cho mục đích minh họa, trong ví dụ đang chạy tôi thực sự sẽ sử dụng hệ số chiết khấu là 0,5. Vì vậy, điều này rất coi nhẹ, hoặc chúng ta nói là làm giảm giá trị phần thưởng trong tương lai rất nhiều, bởi vì với mỗi bước thời gian trôi qua, bạn chỉ nhận được một nửa giá trị so với phần thưởng mà bạn sẽ nhận được sớm hơn một. Và vì vậy, nếu gamma bằng 0,5, giá trị trả về theo ví dụ trên sẽ là 0 cộng với 0,5 nhân 0, thay thế phương trình này ở trên, cộng với 0,5 bình phương, 0 cộng với 0,5 lập phương nhân 100. Đó là phần thưởng cuối cùng, vì trạng thái 1 là trạng thái kết thúc, và điều này hóa ra là giá trị trả về là 12,5. Trong các ứng dụng tài chính, hệ số chiết khấu cũng có một cách giải thích rất tự nhiên là lãi suất hoặc giá trị thời gian của tiền. Vì vậy, nếu bạn có thể có $1 ngày hôm nay, điều đó có thể có giá trị hơn một chút so với việc bạn chỉ có thể nhận được $1 trong tương lai. Bởi vì nếu bạn nhận được $1 ngày hôm nay, bạn có thể gửi vào ngân hàng, kiếm được một số tiền lãi và cuối cùng có nhiều tiền hơn một chút một năm kể từ bây giờ. Vì vậy, đối với các ứng dụng tài chính, hệ số chiết khấu đó thường thể hiện mức độ ít hơn của $1 trong tương lai so với $1 ngày hôm nay. Hãy xem xét một số ví dụ cụ thể về giá trị trả về.
Giá trị trả về bạn nhận được phụ thuộc vào phần thưởng và phần thưởng phụ thuộc vào hành động bạn thực hiện. Và do đó, giá trị trả về phụ thuộc vào hành động bạn thực hiện. Hãy sử dụng ví dụ thông thường của chúng ta và nói cho ví dụ này, tôi sẽ luôn đi sang trái. Và vì vậy, chúng ta đã thấy trước đó rằng nếu robot bắt đầu ở trạng thái 4, giá trị trả về là 12,5, như chúng ta đã tính toán ở trang trình bày trước. Hóa ra là nếu nó bắt đầu ở trạng thái 3, giá trị trả về sẽ là 25, bởi vì nó đến phần thưởng 100 sớm hơn một bước và do đó nó được chiết khấu ít hơn. Nếu nó bắt đầu ở trạng thái 2, giá trị trả về sẽ là 50. Và nếu nó chỉ bắt đầu ở trạng thái 1, thì nó sẽ nhận được phần thưởng 100 ngay lập tức. Vì vậy, nó không được chiết khấu chút nào. Và do đó, giá trị trả về nếu nó bắt đầu ở trạng thái 1 sẽ là 100. Và sau đó giá trị trả về ở hai trạng thái này là 6,25. Hóa ra nếu bạn bắt đầu ở trạng thái 6 là trạng thái kết thúc, bạn chỉ nhận được phần thưởng và do đó giá trị trả về là 40. Bây giờ, nếu bạn thực hiện một tập hợp hành động khác, giá trị trả về thực sự sẽ khác. Ví dụ, nếu chúng ta luôn đi sang phải, nếu đó là hành động của chúng ta, thì nếu bạn bắt đầu ở trạng thái 4, nhận phần thưởng là 0, sau đó bạn đến trạng thái 5, nhận phần thưởng là 0, và bạn đến trạng thái 6, và nhận phần thưởng là 40. Trong trường hợp này, giá trị trả về sẽ là 0 cộng với 0,5 hệ số chiết khấu, nhân 0 cộng với 0,5 bình phương nhân 40. Và kết quả đó bằng 0,5 bình phương là 1/4, vì vậy 1/4 của 40 là 10. Và do đó, giá trị trả về từ trạng thái này, từ trạng thái 4 là 10. Nếu bạn thực hiện hành động luôn đi sang phải, và thông qua lý luận tương tự, giá trị trả về từ trạng thái này là 20, giá trị trả về từ trạng thái này là 5, giá trị trả về từ trạng thái này là 2,5, và sau đó giá trị trả về ở trạng thái kết thúc là 140. Nhân tiện, nếu những con số này không hoàn toàn hợp lý, hãy thoải mái tạm dừng video và kiểm tra lại phép toán và xem liệu bạn có thể tự thuyết phục rằng đây là những giá trị thích hợp cho giá trị trả về nếu bạn bắt đầu từ các trạng thái khác nhau và nếu bạn luôn đi sang phải. Và vì vậy, chúng ta thấy rằng nếu chúng ta luôn đi sang phải, giá trị trả về mà bạn mong đợi nhận được là thấp hơn từ hầu hết các trạng thái. Vì vậy, có lẽ luôn đi sang phải không phải là một ý tưởng tốt như luôn đi sang trái. Nhưng hóa ra là chúng ta không cần phải luôn đi sang trái hoặc luôn đi sang phải. Chúng ta cũng có thể quyết định nếu bạn đang ở trạng thái 2, hãy đi sang trái. Nếu bạn đang ở trạng thái 3, hãy đi sang trái. Nếu bạn đang ở trạng thái 4, hãy đi sang trái. Nhưng nếu bạn đang ở trạng thái 5, thì bạn đã ở rất gần phần thưởng này, hãy đi sang phải. Vì vậy, đây sẽ là một cách khác để chọn hành động thực hiện dựa trên trạng thái bạn đang ở. Và hóa ra là giá trị trả về bạn nhận được từ các trạng thái khác nhau sẽ là 100, 50, 25, 12,5, 20 và 40. Chỉ để minh họa một trường hợp, nếu bạn bắt đầu ở trạng thái 5, ở đây bạn sẽ đi sang phải, và do đó phần thưởng bạn nhận được sẽ là 0 đầu tiên ở trạng thái 5, và sau đó là 40, và do đó giá trị trả về là 0, phần thưởng đầu tiên, cộng với hệ số chiết khấu là 0,5 nhân 40 là 20. Đó là lý do tại sao giá trị trả về từ trạng thái này là 20 nếu bạn thực hiện các hành động được hiển thị ở đây. Vì vậy, để tóm tắt, giá trị trả về trong học tăng cường là tổng các phần thưởng mà hệ thống nhận được, nhưng được tính trọng số bằng hệ số chiết khấu. Trong đó phần thưởng ở tương lai xa được tính trọng số bằng hệ số chiết khấu được nâng lên lũy thừa cao hơn. Bây giờ, điều này thực sự có một tác động thú vị khi bạn có các hệ thống với phần thưởng âm. Trong ví dụ chúng ta đã trải qua, tất cả các phần thưởng đều bằng 0 hoặc dương, nhưng nếu có bất kỳ phần thưởng nào là âm, thì hệ số chiết khấu thực sự khuyến khích hệ thống đẩy các phần thưởng âm ra xa nhất có thể trong tương lai. Lấy một ví dụ tài chính, nếu bạn phải trả cho ai đó 10 đô la, có lẽ đó là một phần thưởng âm là âm 10. Nhưng nếu bạn có thể hoãn thanh toán vài năm, thì bạn thực sự tốt hơn vì 10 đô la một vài năm kể từ bây giờ, do lãi suất thực sự có giá trị ít hơn 10 đô la mà bạn phải trả ngày hôm nay.
Vì vậy, đối với các hệ thống có phần thưởng âm, nó khiến thuật toán cố gắng đẩy các phần thưởng âm ra xa nhất có thể trong tương lai. Và đối với các ứng dụng tài chính và các ứng dụng khác, điều đó thực sự hóa ra là điều đúng đắn để hệ thống thực hiện. Bây giờ bạn đã biết giá trị trả về trong học tăng cường là gì. Hãy tiếp tục đến video tiếp theo để chính thức hóa mục tiêu của